Nếu như các bạn đang muốn tìm kiếm một chiếc xe đạp vừa đi được đường phố và vừa đi được địa hình thì các bạn không thể bỏ qua chiếc siêu phẩm đến từ nhà XDS này được với mã sản phẩm XDS GR500. Đây là chiếc xe đạp mà vừa mới được XDS chỉnh làng vào năm 2024. Và nó có gì đặc biệt và nó có những cái tính năng ưu việt như thế nào thì xin mời các bạn cùng mình tìm hiểu cái chiếc xe đạp hybrid của nhà XDS này trong video này nhé. Hybrid là sự kết hợp giữa dòng xe đạp MTB và dòng xe đạp Touring. Với những ưu điểm của hai dòng xe đạp này kết hợp lại sinh ra chiếc Hybrid. XDS là thương hiệu xe đạp đến từ Trung Quốc và XDS thì luôn luôn đi đầu trong công nghệ và dẫn đầu trong thị trường xe đạp tại đất nước tỷ dân này. Chúng ta cùng tìm hiểu nhanh về chiếc xe đạp Hybrid này nhé. Chúng ta có một chiếc khung nhôm X6 siêu nhẹ đến từ XDS. XDS là được mệnh danh là một trong những hãng sản xuất hàng đầu của Trung Quốc với công nghệ khung cũng dẫn đầu. Và người ta nói rằng là XDS là bậc thầy trong công nghệ sản xuất khung các bạn nhé. Với công nghệ nhôm hợp kim nhôm X6 là tương ứng với công nghệ sản xuất trong ngành công nghiệp máy bay, sản xuất thân vỏ máy bay, giúp cho chiếc khung của chúng ta có trọng lượng siêu nhẹ và nó cứng hơn so với những cái khung nhôm thông thường. Và chúng ta có một chiếc khung không mối hàn đến từ XDS. Và chúng ta có tem phản quang đến từ XDS. Và với một nước sơn lì tĩnh điện 3 lớp giúp cho chiếc xe của chúng ta bền màu với thời gian hơn. Và trông nó màu sắc nó cũng bắt mắt hơn rất là nhiều các bạn nhé. Chúng ta có một cái kiểu đi dây vào trong khung như thế này của chiếc XDS GR500 rất là thẩm mỹ. Đây, và có rất ít những chiếc xe đạp đi cái phần dây nó đẹp như thế này các bạn nhé. Đây, dây phanh này, dây đề này sẽ được đi âm vào trong bát phốt như thế này. Đây, và nó sẽ được ra dây phanh nó sẽ được ra ở cái phần dưới này. Đây các bạn nhé. Đây, được giấu rất đẹp luôn các bạn nhé. Đấy. Còn dây phanh đằng sau này thì sẽ chạy âm trong khung này. Đấy, và đi về phía sau. Đấy. Đây là một thiết kế rất là mới trong năm 2024 các bạn nhé. Chúng ta có những cái vị trí ốc chờ như thế này để lắp được thêm các ga các bạn nhé, để chúng ta đi đường xa. Ở đây là một cái dòng Hybrid, nó là một cái dòng xe đa năng nhất ở trong cái ngành xe đạp. Có thể đi được đường bằng, đường đồi núi hay là bất cứ cái địa hình nào thì Hybrid cũng đều đi được. Bởi vì những cái lý do sau đây nhé. Để chúng ta cùng phân tích tiếp là tại vì sao nó lại đi được đa địa hình như vậy. Xe của chúng ta được trang bị thêm một chiếc phuộc nhún như thế này. Đây là một chiếc phuộc nhún dầu cực kỳ êm đến từ XDS GR500. Chúng ta có một phuộc bằng hợp kim nhôm, đây, vài nhôm bạn nhé. Và chúng ta có thêm khóa hành trình như thế này nữa. Đây. Tại vì sao tôi nói nó rất đa năng, bởi vì khi mà các bạn đi ở đường đồi núi, đường sóc thì chúng ta mở ra thì chiếc xe của chúng ta nhún. Đây. Đó. Và khi mà chúng ta đi đường bằng thì các bạn khóa lại thì chiếc xe của chúng ta sẽ cứng phuộc thành một chiếc phuộc cứng luôn. Thì chiếc xe này thì đi nó sẽ nhanh hơn. Đấy. Và nó là cái sự kết hợp giữa dòng Touring và địa hình. Thì đây là cái chi tiết của địa hình. Vậy thì cái chi tiết của dòng xe đạp Touring thì nó nằm ở đâu? Thì nó chính là nằm ở cái phần bánh xe này các bạn nhé. Bánh xe này là bánh xe của dòng Touring. Bánh của địa hình thì nó sẽ có kích thước khác và nó to hơn so với dòng bánh của dòng Touring. Thì cái lốp này nó sẽ to hơn. Chúng ta đang có cái vành này là vành 700C, chuẩn theo kích thước của dòng xe đạp Touring hoặc là dòng xe đạp đua các bạn nhé. Với kích thước 700C là kích thước tiêu chuẩn, nó sẽ giúp cho chiếc xe của chúng ta chạy nhanh và lướt hơn trên đường bằng các bạn nhé. Chúng ta có một bộ lốp này đến từ hãng Kenda với thông số là 700x40C. Thì đảm bảo cho các bạn là đi phố cũng ok, và chúng ta đi đường sóc hay là chúng ta đi đường đồi núi cũng cực kỳ ok với chiếc lốp thông số 40C như thế này các bạn nhé.
Chúng ta có một bộ hub này là hub nhôm, và với hub nhôm với trang bị là 2 bạc đạn, nó rất là trớn luôn các bạn nhé. Nó cực kỳ trớn, nó giúp cho chiếc xe của chúng ta vận hành êm ái hơn rất là nhiều so với những cái dòng Bicol thông thường. Trên phần dàn đầu của chúng ta nhé, thì chúng ta cùng phân tích tiếp về cái phần dàn đầu này. Và tại vì sao những cái chiếc xe thuộc dòng hybrid thì nó luôn luôn là những cái dòng xe đa năng. Chúng ta có một bộ ghi đông cái nghén đấy, nó không quá rộng. Ghi đông này thì không quá rộng như dòng địa hình. Ở dòng địa hình thì ghi đông thì nó sẽ khoảng tầm này, thì nó rơi vào khoảng tầm 76 đến 78 cm so với dòng địa hình. Và dòng hybrid như thế này thì ghi đông nó sẽ ngắn hơn, nó sẽ giúp cho các bạn đi đường bằng. Đấy, thì chúng ta có một cái khoảng cách cầm nó sẽ gần hơn, thì khi đó các bạn sẽ có được một cái tư thế ngồi nó khác hơn so với cái dòng địa hình. Dòng địa hình thì chúng ta sẽ phải cúi hơn một chút. Bởi vì ghi đông rất là rộng như này các bạn nhé. Đó. Chúng ta có một bộ phanh dầu thủy lực đến từ nhà Techo. Mình thì mình đánh giá rất cao về phanh của hãng Techo. Techo là một hãng chuyên sản xuất phanh xe đạp các bạn nhé. Techo chỉ sản xuất phanh thôi. Mình chưa thấy Techo sản xuất bất cứ một phụ tùng nào khác ngoài phanh. Chính vì thế mà phanh của Techo luôn luôn đi đầu trong công nghệ các bạn nhé. Mình thích cái phanh Techo này với lý do là bởi vì là cái tay phanh này nó bằng nhôm. Đấy, so với phanh dầu Shimano MT200 trên thị trường là phanh dầu quốc dân đấy, thì cái tay phanh này nó chỉ là thép thôi các bạn nhé, thì nó sẽ bị han rỉ, về lâu về dài nó sẽ han rỉ. Nhưng so với cái thằng Techo này thì nó hơn là tay của nó là tay nhôm các bạn nhé. Đó, ghi đông này nhôm, pô tăng nhôm các bạn nhé. Chúng ta có một chiếc cọc yên cũng bằng nhôm luôn các bạn nhé, cọc yên nhôm. Và chúng ta có một chiếc yên thoáng khí động học các bạn nhé. Này, chúng ta có một chiếc yên thoáng khí động học và của XDS. Đây, mình đánh giá rất là cao về cái công nghệ mà XDS sản xuất khung. Bởi vì khung của XDS đã cao cấp rồi, mà cái thông số chính xác về cơ khí của nó cũng rất là cao. Mình cảm giác là khi mà mình mở cái cọc yên này ra và mình đưa lên đưa xuống như thế này thì nó cảm giác nó rất là nhẹ nhàng. Nó không giống như những cái dòng xe đạp mà cái độ chính xác cơ khí của nó thấp, thì nó cảm giác là chúng ta nhiều khi mà phải kéo xong là lay lay như này, nó rất là mất thời gian và nó rất là khó chịu. Thế nhưng mà mình cảm giác này, đấy, nó rất là nhẹ nhàng. Và ngay cả cái tháo mở nhanh này của XDS họ làm cũng rất là tốt. Về cái chất nhôm này nó cũng rất là tốt. Đấy. Chúng ta có thể phân tích thêm một chút về cái phần bộ số này ở trên chiếc XDS GR500 này. Đây là một bộ số được kết hợp giữa bộ số địa hình và bộ số xe đạp touring, với hai lý do. Là cái phần củ đề này của chúng ta là củ đề địa hình, củ đề của dòng địa hình, đề ore địa hình các bạn nhé. Thì cái củ đề này thì nó sẽ có thể chạy cho chúng ta lên cái líp 42T. Với líp xe này thì đang chạy là líp 36T, nhưng hoàn toàn chúng ta có thể lắp lên líp 42T thì cái củ đề này nó vẫn chạy được bạn nhé. Với cái thông số củ đề, và chúng ta có thêm một cái gạt như thế này. Đây là cái gạt chống văng. Khi mà chúng ta đi địa hình thì nó sẽ không bị văng. Đấy. Còn nếu mà các bạn mở ra nhé thì nó sẽ bị văng như thế này. Đấy. Thì đây là một cái ưu điểm của dòng Shimano DeOre M6000 này các bạn nhé. Chúng ta có một cái bộ đùi đĩa này được sự kết hợp là củ đề địa hình này, và chúng ta có bộ đùi đĩa này là của dòng touring các bạn nhé. Với cái thông số răng líp của nó rất là to, với 42 răng các bạn nhé. 42 răng thì thông thường là sẽ được lắp ở trên dòng touring. Còn dòng địa hình thì nó sẽ nhỏ hơn để nó leo dốc tốt hơn. Thế nhưng mà đây là chiếc xe kết hợp giữa cả leo dốc cả đi đường bằng, thì nhà sản xuất đã kết hợp giữa hai cái yếu tố địa hình và touring lại với nhau để cho ra được một chiếc xe mà mình nghĩ là nó hoàn hảo trong mọi cái địa hình như vậy các bạn nhé. Chiếc xe đang được bán với giá 14.990.000 tại FX Buy. Và các bạn thấy sao về chiếc xe đạp hybrid này? Bạn thấy sao về những cái tính năng của chiếc xe đạp này? Các bạn có thể để lại ý kiến comment ở dưới phần bình luận nhé. Khi mua chiếc xe đạp này thì các bạn có thêm những cái phần quà khuyến mại tại FX Buy. Đó là những cái phụ kiện rất là cần thiết trên những cái chiếc xe. Và bên cạnh đó thì FX Buy còn tặng thêm cho các bạn một cái gói bảo dưỡng miễn phí cơ bản trọn đời cho các bạn nữa, để chúng ta đi cái chiếc xe này chúng ta yên tâm trên mọi cung đường nhé.
Xe thì được bảo hành 5 năm về khung sườn tại MX-5, còn phụ tùng trên xe tất tật bảo hành 1 năm. Các bạn còn chần chờ gì nữa mà không liên hệ ngay với chúng tôi để sở hữu ngay cái siêu phẩm xe đạp hybrid đi trên mọi cung đường ở video này. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video lần sau nhé.